Mạng xã hội sự thật của ông Trump bị hack trước khi ra mắt. Cơ quan chính phủ Mỹ thừa nhận chi tiền cho Vũ Hán nghiên cứu virus corona ở dơi. Nga phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm, hé lộ kế hoạch chiến binh tương lai. Tổng thống Putin, Ukraine và phương Tây phát triển quân sự đe dọa Nga. Số người chết tăng hơn 180 trong đợt mưa lũ thế kỷ ở Ấn Độ và Nepal. Hiện trường kinh hoàng nơi phát hiện thi thể người bị nước Mỹ truy lùng. Đi phát quang rừng, bàng hoàng phát hiện quái vật trăng lớn nhất thế giới. Khám phá bí ẩn đã tìm thấy chủ nhân của 12 trên 13 bàn chân người dạt vào bờ biển Canada, bác bỏ giả thiết sát thủ liên hoàn. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Cựu Tổng thống Donald Trump vào chiều thứ Tư vừa qua tuyên bố thành lập một đế chế truyền thông mới với sản phẩm chủ lực là Truth Social, một mạng xã hội giống như Twitter và có mục đích đương đầu với sự chuyên quyền của Big Tech. Nhưng chỉ 2 giờ sau, một nhóm hacker đã đoạt quyền truy cập vào phiên bản riêng tư của mạng xã hội mới, tạo tài khoản giả của ông Trump và nhiều nhân vật nổi tiếng khác, bao gồm giám đốc điều hành Jack Dorsey của Twitter, người đã cấm ông Trump khỏi nền tảng của mình sau vụ tấn công Điện Capitol ngày 6 tháng 1. Trong tài khoản giả có tên là Donald J. Trump, hacker đã đăng ảnh những con lợn chỉ trích ông Dorsey và đặt câu hỏi về vị trí hiện tại của cựu đệ nhất phu nhân Melania Trump. Những tác phẩm của hacker đã được lan truyền khắp mạng xã hội khác. Trong cuộc phỏng vấn hôm thứ Năm, nhóm hacker cho biết có liên minh với Anonymous, một tổ chức hacker khá lỏng lẻo, và nói hành động mới đây của họ nằm trong chiến tranh online chống lại sự thù ghét. Sau nhiều năm ẩn dật, Anonymous đang trỗi dậy như một thế lực kỹ thuật số chống lại quan điểm cực hữu. Thông qua việc phơi bày lỗ hổng của Truth Social ngay trước thời điểm ra mắt, hacker đã chứng minh mạng xã hội mang tên sự thật của ông Trump có vấn đề nghiêm trọng về bảo mật và bất kỳ ai cũng có thể bị làm giả tài khoản trên nền tảng này, bao gồm cả ông Trump. Cựu Tổng thống Mỹ đã tuyên bố Trump Social là một phần của tập đoàn công nghệ và truyền thông Trump, được kỳ vọng như đế chế kinh doanh mới để chống lại Big Tech. Ứng dụng Truth Social cho phép đặt hàng trước trên App Store vào hôm thứ Tư, mời người dùng tham gia vào danh sách chờ. Tuy nhiên, tận dụng lỗ hổng kỹ thuật số từ bài đăng trên App Store, các hacker nhóm Anonymous đã tiếp cận được phiên bản trước khi ra mắt của ứng dụng. Sự việc này khiến tập đoàn công nghệ và truyền thông Trump cũng như các nhà phát triển phải cấm tài khoản mới đăng ký và cuối cùng đóng tạm thời nền tảng đang phát triển. Một cơ quan chính phủ Mỹ vừa lên tiếng bảo vệ khoản tiền tài trợ cho dự án nghiên cứu virus corona trên loài dơi ở Trung Quốc, nói rằng mầm bệnh được nghiên cứu không thể gây ra đại dịch COVID-19 vì sự liên hệ giữa hai loại virus quá mờ nhạt. Cụ thể, tiền quỹ từ Viện Y tế Quốc gia Mỹ NIH đã được chuyển cho tổ chức phi lợi nhuận Mỹ EcoHealth Alliance để thực hiện một nghiên cứu hợp tác với Viện Virus học Vũ Hán. Quá trình tài trợ nhập nhằng này đã hứng chịu nhiều búa rìu dư luận. Một số giả thuyết cho rằng virus có thể sống chuồn từ phòng thí nghiệm Trung Quốc và việc làm biến đổi gen của virus corona đã góp phần gây nên đại dịch toàn cầu. Tuy nhiên, nhà phân tích từ Viện Nghiên cứu Quốc gia về dị ứng và bệnh truyền nhiễm NIAID, một nhánh của NIH, cho rằng virus trong phòng thí nghiệm khác biệt rất xa so với virus SARS-CoV-2. Vì vậy, khoản tiền tài trợ và việc hợp tác nghiên cứu của Mỹ-Trung không thể tác động làm bùng phát dịch COVID-19. Thông báo được đăng trên website của NIH vào hôm thứ Tư, vài ngày sau khi nhóm 10 thượng nghị sĩ Cộng hòa đề xuất một dự luật có quyền tạm hoãn nguồn tài trợ liên bang cho những nghiên cứu nguy hiểm về mầm bệnh có thể gây ra đại dịch. Nhóm thượng nghị sĩ đã nhấn mạnh lo ngại về những khoản tài trợ nghiên cứu với thực thể nước ngoài và chỉ thẳng mặt EcoHealth. Được biết, NIH đã chuyển cho EcoHealth 3,1 triệu đô la trong vòng 5 năm, kể từ năm 2014, để nghiên cứu một chủng virus truyền nhiễm từ dơi sang người. Sau đó, với tư cách đối tác nghiên cứu, Viện Virus học Vũ Hán đã nhận của EcoHealth số tiền từ 120 đến 150 ngàn đô la từ năm 2014 đến năm 2019, tức là ngay trước khi đại dịch bùng phát. Giám đốc NIAID là nhà dịch tễ học hàng đầu nước Mỹ Anthony Fauci đã nhiều lần nhắc đi nhắc lại rằng nghiên cứu hợp tác với Vũ Hán không làm thay đổi chức năng của virus. Ông cũng bác bỏ giả thuyết nghiên cứu khoa học của Mỹ-Trung đóng vai trò làm bùng phát dịch.
Bộ Quốc phòng Nga vừa thông báo thử nghiệm thành công một tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm hạt nhân trên Biển Trắng, gần vòng Bắc Cực. Đây là vụ thử mới nhất nằm trong chuỗi phóng tên lửa của hai quân Nga. Cụ thể, hôm thứ Năm, 21 tháng 10, giới chức tiết lộ tàu ngầm Kiras Oleg đã hoàn tất quá trình kiểm tra kỹ thuật cuối cùng sau khi phóng một tên lửa Bulava. Tên lửa bay lên từ Biển Trắng và đánh trúng mục tiêu trên đất liền ở trường bắn Kura thuộc Kamchatka, cách thủ đô Moscow hơn 6.000 km về hướng đông. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, đầu đạn của tên lửa đã nhắm trúng vị trí cụ thể trong thời gian cho phép. Nga gần đây đã hé lộ hàng loạt kế hoạch cải thiện và nâng tầm lực lượng vũ trang, bao gồm phát triển vũ khí tên lửa, trong đó chương trình chiến binh tương lai hay trong tiếng Nga gọi là Ratnik, đang tập trung phát triển robot, áo giáp bảo vệ, ứng dụng công nghệ và máy bay không người lái. Vào thứ Ba vừa qua, Điện Kremlin đã lên tiếng về tin tức Trung Quốc phóng thử tên lửa siêu thanh, dù Bắc Kinh đã bác bỏ điều này. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, Moscow không việc gì phải lo ngại báo cáo của Bắc Kinh phóng thử vũ khí hạt nhân tiên tiến vào tháng 8. Ông Peskov tuyên bố, chúng ta có những quan hệ chiến lược với Trung Quốc. Họ đang phát triển lực lượng vũ trang và hệ thống vũ khí, nhưng không đi quá giới hạn hay vi phạm thỏa thuận quốc tế. Tổng thống Vladimir Putin hôm 21 tháng 10 tuyên bố Ukraine đang ra sức tăng cường sức mạnh quân đội nhờ sự trợ giúp của phương Tây, và điều đó tạo ra thách thức nghiêm trọng đối với Nga. Ông Putin đưa ra cảnh báo vào 2 ngày sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin bày tỏ ủng hộ nguyện vọng của Ukraine về gia nhập NATO. Giới báo chí và chuyên gia Nga cho rằng chuyến thăm của tướng Austin đến Kiev vào hôm thứ Ba và bài phát biểu không bên thứ ba nào có quyền phủ quyết Ukraine gia nhập NATO, đó chính là những hành động dọn sẵn đường để nạp thêm thành viên vào khối liên minh quân sự Bắc Đại Tây Dương. Ông Putin khẳng định dù ý đồ của Ukraine và phương Tây là gì, lợi ích của Nga cũng không thể bị xâm phạm. Tổng thống Nga cảnh báo Ukraine có thể trở thành thành viên chính thức của NATO trong tương lai, nhưng việc phát triển quân sự ở vùng lãnh thổ này đã diễn ra, và điều đó tạo nên hiểm họa với Nga. Chúng ta phải nhận thức điều đó. Các nhà lãnh đạo Nga cảnh báo vấn đề Ukraine thuộc về lằn ranh đỏ của Nga và việc nước này gia nhập NATO sẽ kích hoạt phản ứng đáp trả mạnh mẽ của Moscow. Nga vào tuần này cũng đã chấm dứt quan hệ ngoại giao với NATO, trả đũa 8 nhân viên bị trục xuất do bị nghi làm gián điệp. Ngay tiếp đó, các bộ trưởng quốc phòng NATO cũng đã gặp mặt, vạch ra kế hoạch lớn chống lại Moscow trong tương lai ở nhiều mặt trận. Cập nhật lũ lụt ở Nepal và Ấn Độ, đài BBC ghi nhận con số thiệt mạng do mưa lũ và sạt lở thảm khốc đã tăng lên đến hơn 180 người. Các ngôi nhà chìm sâu trong dòng nước đục ngầu và bị đập nát do đất đá từ trên cao đè trúng trong các vụ sạt lở. Ít nhất 88 người tử vong ở Nepal và 55 nạn nhân ở bang Uttarakhand, Ấn Độ, bao gồm 5 thành viên trong một gia đình. Ngoài ra, hàng chục người mất tích cỡ cả hai quốc gia. Mưa lớn kỷ lục ở bang Kerala miền Nam Ấn Độ cũng đã gây ra lũ lụt chết chóc, cướp đi sinh mạng của 42 người. Ngoài ra, hơn 1.600 ngôi nhà bị phá hủy. Chính phủ Nepal đã tài trợ 1.700 đô la cho các gia đình có nạn nhân qua đời trong lũ lụt. Còn tại bang Uttarakhand, nằm dọc theo dãy Himalaya của Ấn Độ, tất cả trường học, địa điểm tôn giáo và cơ sở du lịch đều đã đóng cửa. Tiểu bang này thường có lượng mưa bình quân khoảng 30,5 mm trong suốt tháng 10. Thế nhưng, lại vừa ghi nhận lượng mưa tới 328 mm chỉ trong vòng 24 giờ vào tuần này. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cho biết ông đau khổ khi nhiều người thiệt mạng do mưa lớn ở Uttarakhand và cầu mong người bị thương sớm bình phục. Chính phủ đã tiến hành hỗ trợ tài chính cho vùng thiên tai. Nguyên nhân chính của đợt mưa lũ thất thường vào tháng 10 là biến đổi khí hậu. Dù vậy, giới chuyên gia cho rằng các dự án thủy điện nằm ở địa hình cao trên dãy Himalaya và các công trình xây dựng tràn lan trên đồi dốc đã làm tàn phá hệ sinh thái của vùng. Chuyên gia nhận định nhiệt độ tăng cao đã bào mòn lớp băng tuyết phủ trên dãy Himalaya. Vì vậy, khi trời mưa lớn, băng tan cùng các dòng nước sẽ cuồn cuộn chảy về vùng trũng, gây ra lũ quét. Mưa bão đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng làm gián đoạn giao thông khắp nước Đức vào hôm qua 21 tháng 10. Dịch vụ thời tiết Đức ban hành cảnh báo đối với phần lớn đất nước. Dự báo nhiều nơi sẽ tiếp tục hứng chịu mưa gió mạnh khi bão Ignas di chuyển sâu vào đất liền. Sức gió có thể lên tới hơn 100 km/h. Nhiều tuyến tàu hỏa đã bị hủy hoặc dời lại, cây cối bật gốc và nhiều tòa nhà bị hư hỏng. Ở Berlin, 2 cái cây đã ngã trúng một căn hộ và nhiều nhân viên cứu hỏa phải cùng dọn dẹp hiện trường. Cơ quan khí tượng Đức cũng đã cảnh báo nguy cơ cây cối bật gốc đè trúng người đi đường. Vì vậy, người dân cần hạn chế ra khỏi nhà. Cơn bão dự báo sẽ suy yếu vào buổi trưa khi đi từ Tây sang Đông.
Vụ nổ khí ga ở nhà hàng BBQ vào 8 giờ 20 phút sáng hôm qua ở thành phố Thẩm Dương, Liêu Ninh, Trung Quốc đã khiến cho 4 người thiệt mạng, tăng 1 người so với thống kê hôm qua. Ngoài ra, có 47 người khác bị thương, bao gồm 3 người bị thương nặng, theo cập nhật của giới chức địa phương. Nguyên nhân tai nạn vẫn đang được điều tra. Cảnh sát, lính cứu hỏa và một số nhân viên cứu hộ khác đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Chính quyền thành phố cũng đã sắp xếp cho 36 khách sạn để các cư dân tới lánh nạn. Nhà cửa của họ bị phá hủy, trong khi nhiệt độ vào ban đêm có thể giảm thấp hơn 0 độ C. Vụ nổ kinh hoàng khiến cho nhà hàng 3 tầng gần như chỉ còn lại khung sắt, khói bốc lên cao tới 10 mét. Các tòa nhà xung quanh cũng bị tàn phá. Một tòa nhà 3 tầng gần đó hầu như chỉ còn lại đống hoàn toàn đổ nát. Một số cư dân gần hiện trường bị bao phủ trong lớp bụi dày đặc. Một số người chảy máu do mảnh vỡ văng trúng. Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang diễn ra suốt đêm qua. Như đã đề cập trong bản tin nóng, một hài cốt được tìm thấy ở khu bảo tồn hoang dã ở bang Florida trong lúc FBI và cả nước Mỹ truy lùng Brian Laundrie, người duy nhất liên quan đến cái chết của nữ blogger xấu số Gabby Petito. Cảnh sát sau đó gặp nhiều thách thức trong việc xác định danh tính của Laundrie bởi vì sự tác động của những sinh vật đáng sợ ở vùng đầm lầy. John Whitman, người sống ở gần khu bảo tồn, cho biết: "Tôi thường xuyên đến khu vực và chẳng thấy còn gì nhiều để nhận dạng. Nơi này đầy rẫy cá sấu, nhưng tệ hơn cả là bọn lợn rừng. Chúng là những con vật kinh khủng và tiêu hóa sạch sẽ mọi thứ. Thiên nhiên hoang dã, không bỏ sót thứ gì." New York Post dẫn nguồn một trang tin địa phương cho biết di hài chỉ còn là những mảnh xương. FBI cho biết hài cốt cùng với một ba lô và một quyển sổ thuộc về Laundrie đã được tìm thấy gần một cây cầu nối giữa khu bảo tồn với một công viên, nơi mà người đàn ông có thể đã đặt chân thám hiểm từ ngày 13 tháng 9. Bố mẹ của Laundrie sau đó xác nhận di hài được tìm thấy là con trai họ. Vụ án gây chấn động nước Mỹ có thể sắp khép lại khi thi thể của cặp đôi đều được phát hiện bất ngờ giữa miền hoang vu hẻo lánh. Cảnh sát Tây Úc phụ trách tìm kiếm bé gái 4 tuổi Claire Smith cho rằng họ đang xử lý một vụ bắt cóc. Cô bé được nhìn thấy lần cuối cùng tại lều cắm trại của gia đình vào lúc khoảng 1 giờ 30 sáng thứ Bảy ở miền hoang dã thuộc McLeod, cách thành phố Perth gần 900 km. Khi người mẹ thức dậy vào 5 tiếng sau đó, cô gái nhỏ đã biến mất không dấu vết. Người mẹ nói: "Tôi nhìn thấy dây kéo của chiếc lều đã mở toang. Tôi quay sang Jack và chỉ nói rằng Claire đã biến mất rồi." Jack là bạn đời của bà Smith và cùng có mặt trong chuyến cắm trại. Cảnh sát đã tìm kiếm khắp trên không, trên bộ và trên biển. Tuy nhiên, không phát hiện manh mối gì. Hiện cảnh sát cho rằng có kẻ đã bắt cóc bé gái. Dựa vào những thông tin có được và từ quan sát hiện trường, chúng tôi tin rằng bé gái đã bị bắt đi từ lều cắm trại. Trích lời sĩ quan Rob White thuộc cảnh sát Tây Úc nói với tờ Guardian. Cảnh sát nói thêm, bé gái có thể bị đưa sang tiểu bang khác. Thủ hiến bang Tây Úc đã treo thưởng hơn 748.000 đô la cho ai cung cấp thông tin về đứa trẻ mất tích. Mạng xã hội đang lan truyền video về con trăng được cho là lớn nhất thế giới, phải dùng cần cẩu nâng lên. Quái vật bò sát này được phát hiện khi các công nhân khai thác một rừng mưa ở Cộng hòa Dominica thuộc Trung Mỹ. Con trăng dài ít nhất 3 mét và vẫn còn sống khỏe khi được nâng lên giữa rừng. Dominica là một đất nước khá nhỏ nhưng được mệnh danh là hòn đảo của tự nhiên, nhờ sở hữu đời sống hoang dã cực kỳ phong phú. Một loài bò sát đặc hữu của vùng này là trăng xiếc, mồi nguy hiểm chết người, có thể dài tới 4 mét. Khi săn mồi, loài trăng này dùng răng cắn chặt một phát, sau đó toàn thân siết chặt nạn nhân rồi nuốt chửng. Một khám phá bí ẩn hôm nay sẽ tạm biệt các khu lăng tẩm nguy hiểm hàng ngàn năm để đến với bờ biển Canada, nơi có hàng chục bàn chân người mang giày sneaker dạt vào bờ biển. Vào 5 năm trước, một sự việc gây chấn động bãi biển Botanical ở đảo Vancouver, tỉnh British Columbia. Đó là 2 chiếc giày xanh và đen New Balance size 12 với bàn chân người dạt vào bờ biển. Đây là vụ mới nhất trong số 13 bàn chân người mang giày dạt vào bờ biển British Columbia, nhưng đến nay chỉ còn một bàn chân chưa rõ thuộc về nạn nhân nào. Dư luận đã xôn xao kể từ năm 2007 khi một bàn chân phải trong giày sneaker bị dạt vào bờ biển ở đảo Jeddah. Trong 11 năm sau đó, liên tục các bàn chân người xuất hiện, làm dấy lên thuyết âm mưu như xảy ra thảm kịch rơi máy bay hoặc đắm tàu, có kẻ sát nhân hàng loạt, hoặc một trò chơi sinh tồn nào đó đã dẫn tới một kết cục thảm khốc. Tuy nhiên, 12 trên 13 vụ việc được cảnh sát British Columbia phá giải đều liên quan đến những cái chết tự nhiên. Cảnh sát giải thích, sau khi người ta qua đời trên biển, phần chân mang giày không bị chìm xuống mà trôi nổi trên đại dương, bị sóng đánh dạt vào bờ.
Nghiên cứu khoa học cho thấy xác người nhiều khả năng sẽ chìm xuống đáy hơn là nổi lên, và thi thể người chết đuối có khả năng chìm lớn nhất. Nếu ở hồ sâu hoặc biển, thi thể có thể không bao giờ xuất hiện trở lại. Nước lạnh dưới sâu sẽ ngăn cản thi thể phân hủy. Áp suất lớn dưới đáy cũng sẽ ngăn cho khí trong cơ thể giãn nở để đẩy thi thể lên. Việc tại sao chỉ bàn chân tách khỏi thi thể cũng có thể giải thích được bằng khoa học. Năm 2007, nhà khoa học pháp y Gail Anderson thuộc Đại học Simon Fraser, Canada, từng thả lợn chết xuống biển Salix để tìm hiểu tốc độ thi thể phân hủy dưới biển. Kết quả cho thấy thi thể bị thả xuống lập tức bị các loài giáp xác sâu xé và có thể bị rỉa trơ xương trong chưa đầy 4 ngày. Do các loài ăn xác dưới nước thường tránh xương mỏng và vùng cứng, trong khi vùng quanh mắt cá chân người có cấu tạo chủ yếu từ những thứ mềm như gân và mô nối, như đi giày của thi thể chìm dưới nước sẽ rất dễ mau chóng bị phân tách ra khỏi thi thể. Bên cạnh đó, công nghệ xét nghiệm ADN hiện đại đã giúp giải mã hàng loạt vụ bí ẩn. Gần đây nhất, vào năm 2019, cảnh sát đã xác định được chủ nhân của bàn chân dạt vào bờ biển một năm trước đó. Đó là đôi giày chạy bộ bên trái màu xám sáng của Nike với vớ màu xanh dương. Cảnh sát đã dựa vào ngày sản xuất ghi trên chiếc giày để tìm hiểu ai đã mua và mang nó. Sau đó, cảnh sát đăng thông báo để các gia đình có người mất tích đem mẫu vật làm xét nghiệm ADN. Đến năm 2019, một gia đình đã làm theo yêu cầu. Kết quả xét nghiệm ADN từ mẫu do gia đình cung cấp trùng khớp với mẫu ADN mà cảnh sát thu được trước đó. Hiện chỉ còn một bí ẩn duy nhất chưa được giải mã. Đó là hai bàn chân người trong đôi giày dạt vào bờ biển Botanico vào tháng 2 2016. Chúng được xác định thuộc về một người đàn ông mang size giày lớn. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.